Phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những tấm lòng cay, không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim, tự tình lúc không giờ. Nhớ thì ta vẫn nhớ, quên thỉnh thoảng vẫn quên. Ai bảo người thích chọn mối tình chẳng có tên. Thất tình là một điều may, vì ít nhất chúng ta cũng đã từng có một ai đó, một tá kỷ niệm nào đó để nhớ về. Và ngoài kia thì cũng còn khối người triệu thứ cả đời vẫn độc hành. Loài người âm thầm làm sao hơn được ngọn đèn đường, cô đơn làm sao hơn núi Hy Mã Lạp Sơn, và tĩnh mịch sao sánh được rừng thông đỏ nơi Tây Hải. Chẳng phải là loài cáo thông minh để cũng dành đa số thời gian chỉ để được một mình đây sao? Dạ em biết đó. Sao mà anh ấn tượng đoạn đó mà không đọc đoạn khác vậy? Cũng vô tình lắm. Tại vì dạo gần đây anh đang ở trong cái trạng thái mình muốn nói cho mọi người biết rằng là mình đang hạnh phúc với cái chuyện là mình một mình. À, thất tình cũng không sao đúng không rồi. anh? Và cũng có rất là nhiều bạn trẻ, tại vì cái công việc của mình á, thì có nhiều bạn trẻ gửi thư, họ cũng tâm sự. Thì họ cũng có hỏi anh là bây giờ họ đang thất tình họ phải làm gì, hoặc là làm sao để tránh được những cái chuyện buồn khi thất tình. Rồi anh trả lời làm sao? Anh chỉ nói với các bạn là tại sao tụi em lại phải tìm cách để tránh cái điều đó, đúng không? Trong khi đôi khi mình phải trải qua cái cảm giác thất tình để mình biết được rằng là cái giá trị của mình nằm đâu, và cái người đối phương người ta đặt mình ở vị trí nào trong cái tim của họ. Dạ. Đó là lý do sao em viết như vậy đó. Mình cô đơn làm sao bằng được ngọn đèn đường, mỗi ngày đứng có một mình, nó sáng rồi nó tối, nó đứng có một mình, không ai chạm cho nó hết, cũng không ai thèm đi qua hỏi nó ê đèn đường mày có cô đơn không, đâu có ai hỏi. Mình treo leo làm sao bằng Hy Mã Lạp Sơn, cũng đứng có một mình. Quanh năm bảo là ngọn núi cao nhất mà có ai đứng cùng mình đâu, có ai ở lại với mình quá hơn 10 phút chụp hình đâu. Chính xác. Dạ. Hay bởi vậy mới nói After Work của anh á, cái kênh radio của anh có cái lợi là cho người ta thấy được giá trị của sau cái giờ làm việc á. Mình phải nghĩ tới những gì ngoài cái chuyện cô đơn của mình. Chính xác. Tại vì ở trong cái thành phố và trong cái cuộc sống hiện tại bây giờ rất là nhiều người giống như chúng ta, không chỉ là các bạn trẻ ở trong cái độ tuổi của mình cũng vậy, có rất là nhiều người họ trong độ tuổi mình gì em trẻ mà anh. Độ tuổi mình quên mất, anh quên mất. Em mới có 20 à. Anh mới có 18. Đùa một tí thôi chứ anh nghĩ là trong cái thời điểm bây giờ thì việc mà cái chuyện mà ở một mình á, đôi khi nó không còn là một cái sự lựa chọn nữa, mà nó là một cái điều gì đó rất là tự nhiên, và mọi người dần trở nên là quen với cái điều đó. Và anh nghĩ là cái thời gian để cho mình một mình sau cái giờ làm á, nó cũng lý thú chứ. Tại vì mình nhìn xem xung quanh nè, giống như những người bạn đồng trang lứa của anh đi, bây giờ nha, vợ con, chồng con, rồi xong đi về, đi làm về, chưa kịp đến giờ làm là phải, chưa kịp đến giờ hết giờ là phải suy nghĩ đến chuyện là hôm nay vợ đi đón hay là chồng đi đón. Trời em nói, anh nói tới cái chỗ đó cái mặt anh hả hê lắm kìa. Là anh chuẩn bị tả đến cái chỗ là anh thông thả thế nào đúng không? Đúng rồi, trong khi mọi người đang tất bật lần nào cũng vậy, anh có thể ở lại công ty trễ một tí. Có khi là để giải quyết công việc, nhưng cũng có khi là để mà mình ngồi tránh cái giờ tan tầm vì đường xá quá đông, mình chịu không có được cái không gian ngột ngạt đó. Hoặc là cũng là lúc mà mình để có thể là mình suy nghĩ xem là cái lịch tối nay mình sẽ đi đâu, mình sẽ làm gì, và biết đâu là mình sẽ lên một cái cuộc hẹn hò nào đó với những người bạn lâu lắm rồi mình không gặp. Đúng rồi, giống như hôm nay là cơ hội của host của After Work gặp host của Tự Tình lúc 0 giờ. Hai host ngồi xả lai rất là thoải mái đúng không? Chiêu uống rượu. Và đọc thơ nữa chứ. Sẵn tiện đây, tới nhà em, anh xử giùm em mấy cái tâm sự này. Nhiều lắm anh ơi, rồi các bạn gửi bưu thiếp, các bạn gửi email, các bạn đăng story, xong rồi các bạn còn gửi qua hộp thư của Facebook, fanpage các kiểu. Em sẽ lựa cho anh một lá thư mà em nghĩ là cần
Cần một người anh thông thái, đủ trải nghiệm thăng trầm, đủ tuổi đời để giải quyết. Dạ. Ủa, sao nãy em mới nói anh với em là còn trẻ mà. Còn trẻ tôi có nhiều trải nghiệm vậy. Nhưng mà cái điều thú vị là anh hai cô tám thất tình hoài ạ, nên anh có nhiều kinh nghiệm lắm. Bây giờ xin mời anh hai cô ta. Anh nhận lời đến đây mà giống giống như là bị bán cái vậy. Không, nhận lời không phải bán cái mà là một sứ mệnh đó. Dạ, anh sẵn sàng chưa? Rồi. Câu chuyện này cũng hơi dài, nhưng mà em nghĩ là em sẽ đổi lá thư. Tại vì lá thư này không có hợp với anh. Em vừa mới cầm một lá thư mà em nghĩ là nó hơi ngắn. Có nghĩa là anh phải hợp với những lá thư dài, tâm sự dài đúng không? Cỡ 3 trang được không? Ý là em nói anh nói nhiều hả? Không phải, sẵn anh tới đây rồi, anh phải chia sẻ sâu đậm. Vấn đề vừa rồi em đọc em thấy đơn giản. Giống như hôm nay ăn gì thì em trả lời được. Thật ra thì anh là một người rất là thích chia sẻ, nhưng anh luôn luôn cái này nó giống như là một cái kỷ niệm vui vui thôi. Anh bắt đầu đi hát trở lại thời gian gần đây, và cái tính của anh á là hay bị quen là khi mà anh biểu diễn ở ngoài khu vực miền Bắc thì cái cách khán giả ở ngoài đó khác với trong Nam. Trong Nam mình là thích giống như là thích những cái gì mang tính giải trí, thích liên tục, và họ cũng có thể là họ nghe cái câu chuyện mình kể nhưng nó vừa đủ thôi, họ vẫn muốn xem trình diễn nhiều hơn. Nhưng mà khán giả ngoài Bắc thì họ lại muốn là, có nhiều người nha, anh để ý rất là nhiều người họ nói với anh là anh hát ít cũng được nhưng mà anh phải nói chuyện cho họ nghe, anh phải tâm sự, phải nói thật là nhiều đó. Cho nên là đôi khi á mình hay bị quen cái thói quen đó, thế là mình quay trở lại diễn đây thì mình trải lòng nhiều quá, cái khán giả nói là anh ơi anh hát đi, anh đừng trải lòng nữa. Vậy là mình phải tùy cái không gian, tùy đối tượng để mình biết người ta đang muốn gì. Đó, em nghĩ đó cũng là một cái kỹ năng kết nối. Cái đó cũng rất là quan trọng. Đâu có máy móc được, mình phải xem người ta có thích cái điều đó, có mở lòng hay không. Nhưng mà anh yên tâm, đến đây các bạn rất mở lòng và các bạn muốn nghe cả hát và muốn nghe cả nói nữa cơ. Dạ, em chào chị Trinh, em tên là Phúc, năm nay em 22 tuổi, hiện tại em làm việc và sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Em đã theo dõi tất cả các số Tự Tình Lúc 0 giờ rồi, và em cũng theo dõi những chương trình mà chị làm nữa. Em nhớ rất rõ khoảnh khắc bưu điện gửi em một lá thư và một bức thư chúc mừng của chị gửi đến em, trong đó có một vết son môi. Đó, tại vì em thắng một cái mini game. Em biết rồi, tại vì em mỗi lần em gửi thư cho ai á, em ký tên xong cái em hay hôn vô cái dấu ấn của mình, cái môi son của mình nó sẽ gửi đến. Xong em rất là thích cái chuyện đó, nên là cái đợt bán sách vừa rồi chẳng hạn đi, em bán 1000 cuốn đi, em hung 1000 cuốn, sao cái mỏ em nó bự lên luôn. Nhưng mà em vẫn thích cái gì đó nha, vì các bạn thích, các bạn cảm thấy không, nhưng mà biết đâu đấy là một cách làm đẹp mới để có một cái bờ môi căng mọng, sưng cái môi lên luôn. Đây, em thích là chị vui rồi, thì sẽ tiếp tục. Đầu tiên em xin chia sẻ với chị nha, em là gay, em là người đồng tính. Trước giờ em vẫn chưa tin vào tình yêu đồng tính lắm. Kể từ khi em gặp anh, em với anh quen vào một buổi tình cờ tại khu chung cư của bạn em. Anh ấy bảo với em là thấy em được nhiều lần mà bây giờ mới dám xin số. Thoạt nhìn anh này không phải là mẫu người mà em thích. Mặc dù em rất là tự ti về ngoại hình của em nha, nhưng mà em thích trai đẹp. Em thích nhìn cái đẹp. Anh này là một nhân viên kế toán. Ảnh là người ở tỉnh lên thuê nhà ở chung cư và gần phòng của bạn em, năm nay cũng tròn 30. Sau khi xin số điện thoại của em thì vài ngày sau, ảnh hẹn em đi uống cà phê và nói chuyện, quen biết nhau hơn 1 tháng thì mới ngỏ lời thương em. Và em đã đồng ý. Em không bị cuốn hút bởi ngoại hình hay kinh tế của ảnh, em bị thuyết phục bởi tính cách. Anh ấy chăm sóc và quan tâm em, mà thôi em cảm nhận được đó là một cái sự chân thành thật lòng. Quen được 1 tuần, anh ấy hứa hẹn với em rất là nhiều điều và tính cho tương lai của mình nhiều thứ nữa. Sau đó anh nói là anh về quê nha, anh về quê đi ăn đám cưới của một người bạn. Sau khi lên máy bay về quê thì em gọi anh ấy hỏng bắt máy, nhắn tin hỏng trả lời. Cho đến 3 ngày sau, khi anh ấy từ quê vào lại thành phố Hồ Chí Minh thì thái độ như một người khác. Anh không còn quan tâm em như trước, còn hoàn toàn quay lưng với em. Sau 2 ngày em cố tìm hiểu nguyên nhân mà vẫn không được thì em đề nghị chia tay. Anh không đồng ý mà cứ chần chừ không chịu trả lời. Sau 1 ngày suy nghĩ thì anh cuối cùng cũng đồng ý. Em rất là thương ảnh, anh là một người cho em sự quan tâm mà trước giờ những người khác bước qua đời em chưa bao giờ làm được. Em cố gắng chặn hết số điện thoại Zalo, Facebook, những gì có liên quan đến ảnh. Khoảng độ 4-5 ngày sau thì ảnh dùng một số điện thoại khác để gọi cho em. Và lúc này thì ảnh thú nhận việc anh đám hỏi theo sự mai mối mà gia đình sắp đặt. Bạn ấy nói với em là hãy quay lại vì bạn ấy thương em rất nhiều. Sau khi lấy vợ thì vợ bạn ấy vẫn ở quê và bạn ấy vẫn vào thành phố Hồ Chí Minh với em.
Bạn ấy hứa đủ điều, nói hết tất cả mọi thứ, nhưng mà quyết định không quay lại. Em không có chịu quay lại. Em đã khuyên anh rất nhiều vì nếu em làm vậy sẽ làm khổ em, khổ anh và cả người mà anh cưới nữa. Nhưng rào cản của gia đình quá lớn, em vẫn chấp nhận ra đi. Thỉnh thoảng vẫn có một số lạ gọi cho em, nhưng em thấy là không có nói gì hết. Em biết đó là ảnh. Em muốn đổi số điện thoại để ảnh không còn tiếp tục liên lạc nữa, nhưng em không thể. Dường như hình như em vẫn còn nuôi hy vọng, vẫn còn mong chờ ảnh sẽ quay lại đó chứ. Dù thời gian quen nhau và tìm hiểu nhau rất ít, nhưng em không hiểu tại sao lại đặt rất nhiều tình cảm vào người này. Chị có thể tư vấn cho em không? Làm sao em để quên được anh ấy, và làm sao mình đừng theo đuổi tình cảm trong sự lo lắng, hay là mình dứt hẳn để tìm tình yêu khác không? Em cảm ơn chị đã xem. Em mất 3 tiếng để suy nghĩ, để dám viết ra câu chuyện của mình. Em mong là sẽ nhận được sự hồi đáp. Chúc chị và anh hai của ta ngủ thật ngon. Cái tâm sự cũng khá là dài. Rất dài, 3 tiếng để suy nghĩ và viết. Em nghĩ là tâm tư ruột gan phèo phổi của bạn hết vào đây, thì anh nghĩ sao nè? Thực ra thì cái tình trạng của bạn khán giả đã gửi thư như vậy á, nó không phải là một cái chuyện quá xa lạ, và thậm chí là nó là những cái câu chuyện rất là quen thuộc mà xung quanh anh đã từng thấy. Nhưng mà nếu hiện tại nha, anh nghĩ là dù cho có đưa ra một cái lời khuyên nào đó, thì bản thân cái người đó, cái người bạn của mình á, là bạn cũng chưa có được xác định được là trong tâm lý của bạn đang muốn cái gì, đúng không? Tại vì bản thân bây giờ cái chuyện, khi mà cái chuyện tình cảm ai cũng biết được á, là chỉ có mình mới giải quyết được cho mình thôi, mặc dù là có rất là nhiều cái người tư vấn. Và chúng ta thấy á, có những người là tại sao có những người tư vấn thành công và có những người tư vấn không thành công. Đó là bởi vì cũng là do tính cách của mỗi người. Ví dụ như một cái người mà người ta dễ bị ảnh hưởng bởi những người xung quanh, thì khi có những cái sự tư vấn và nó chỉ cần chạm đúng cái nhu cầu của họ, thì họ lập tức họ chọn cái cách đó. Giống như là người xác nhận lại thôi, đúng không? Rồi, tại em muốn là em chỉ cần nghe là đúng hay không, anh xác nhận là em làm liền. Đúng rồi. Còn có những người họ lại như thế này, có những cái tính cách lại như thế này, là họ biết rằng họ đã có một cái quyết định của họ rồi, nhưng họ muốn ai đó phải phản bác lại, họ muốn ai đó phải đưa ra những cái lập luận để mà cái sự xác định của họ được mạnh mẽ hơn. Đó, cho nên là họ vẫn chỉ hỏi mình như vậy thôi. Nhưng mà dù mình có thật tâm mình muốn khuyên họ như thế này như thế kia, thì đó cũng chỉ là đứng trên cái góc cạnh của mình chứ không phải của họ. Giống như cái kiểu em hỏi anh là anh nào hôm nay á, anh nghĩ em nên trưng hoa hồng trắng hay hồng đỏ? Cái anh bảo là trên anh thấy là hồng trắng hơi bị tan tóc, thế là em trưng cả hai luôn. Đó, có nghĩa là có nhiều người như vậy, phải không anh? Vậy cái điều duy nhất mình có thể làm không phải là khuyên họ trưng hồng trắng hay hồng đỏ, đúng rồi, mà sẽ làm sao cho họ thấy được hồng trắng có cái gì, hồng đỏ có cái gì, và em muốn trưng cái gì kệ em. Chính xác. Và ở trong cái phương diện là trong cái chuyện này, nếu xét về cá nhân của anh thôi nha, theo cái cảm quan của anh, thì anh sẽ nói bạn ấy là thực ra bạn ấy không nên tiếp tục nuôi cái mối hy vọng đó nữa. Bởi vì sao? Chính xác. Tại vì sao là như thế này. Ví dụ như bạn ấy có thể dũng cảm đối mặt với những cái điều tiếng của xã hội, hay là đơn giản là từ phía gia đình của cái người bạn trai kia, nhưng cuối cùng để chọn được cái sự hạnh phúc cho mình, nhưng quay ra phía gia đình của cái người bạn trai kia và phía gia đình của cái người con gái đã đính hôn với lại cái người bạn trai đó, họ sẽ như thế nào, và đặc biệt là cái cô gái đó sẽ như thế nào. Tại vì trong cuộc sống của anh, đối với anh rất là quan trọng một điều là dù cho em có làm gì đi chăng nữa, nếu em đã là đàn ông thì em không bao giờ được làm cho con gái buồn. Không bao giờ được làm cho con gái buồn dù bất cứ lý do nào. Và bản thân anh thì là một người thì chắc là mọi người gần đây cũng có biết là anh cũng đã rất là thoải mái khi nói về cái giới tính của mình. Come out. Anh là một người toàn tính. Cho nên là đã từ lâu khi mà anh có đặt một mối quan hệ nào đó, và đặc biệt là phía với người con gái, thì anh cũng luôn luôn sau khi tìm hiểu là người ấy có sẵn sàng để mà đón nhận những cái chuyện đó hay không, anh đều mở lòng và anh nói thẳng với người đó là anh có những cái như thế này, những cái sở thích như thế này. Vậy thì bạn ấy có đủ dũng cảm để mà đón nhận tình cảm của anh hay không? Thường là cô gái đó sẽ phản ứng như thế nào? Họ có bất ngờ không, hay họ nói là tại vì em thích anh như vậy nên em mới đến với anh? Thực ra là cái chuyện để anh thổ lộ ra như vậy thì nó không phải là quá nhiều, và nó chỉ nằm trên đầu ngón tay khoảng 3 người. Thì trong đó có hết 2 trường hợp là họ từ cái băn khoăn và cuối cùng là họ không đủ tự tin và từ chối. Còn một trường hợp á, thì còn một trường hợp duy nhất, họ tỏ ra là họ cũng rất là
hiểu được cái cảm giác đó. Họ tỏ ra. Đúng rồi, họ tỏ ra vì trước đó anh cũng biết là họ có từng, có thể là đó là do suy nghĩ của anh thôi, họ có từng có cái mối quan hệ với những cái người bạn cùng giới. Nhưng mà anh biết rõ là với tính cách của bạn đó thì nó cũng sẽ không phải là đi quá xa. Nhưng mà những cái chứng cứ xung quanh nó vô tình là làm cho mình cảm nhận được là bạn đó không thẳng thắn với mình khi mà mình đã thẳng thắn với bạn về cái chuyện của mình như vậy. Và sau đó là mình cảm giác như cái tình cảm của mình nó được đặt lên bàn cân để bạn ấy lựa chọn so sánh là bên nào tốt hơn, bên nào an toàn hơn. Đúng không? Thì cái chuyện bây giờ là cái người bạn trong lá thư viết thư cho mình nó cũng sẽ như vậy. Nếu như bạn ấy đồng ý song hành với cái người bạn trai kia, tại vì rõ ràng á, nếu như một người bạn trai kia là một người đầy đủ dũng cảm và bản lĩnh của người đàn ông, thì họ dù cho là có quyết định như thế nào thì họ vẫn phải giữ cái quyết định đó và tôn trọng nó. Bởi vì khi mà họ quyết định như vậy rồi á, dù cho không đến được với nhau với một nửa bên kia, một bên A hay bên C, thì họ vẫn giữ được cái sự tôn trọng, đúng không? Chứ bây giờ ví dụ chẳng hạn như bây giờ anh là cái người bạn trai mà đã lập gia đình với cô gái kia theo cái sự mong muốn của gia đình đi, nhưng sau đó anh lại lén lút anh qua lại với một cái người bạn nam B, thì như vậy nó vừa tạo ra cái cảm giác khó chịu, tạo ra cái cảm giác sai trái cả người trong cuộc, cả những cái người xung quanh nữa, nó rất là kỳ. Đúng. Cái sự bất an ở trong lòng nó làm tày hoày cái sự an bình của mình. Em nói cái từ bất an đó là cái mà anh muốn nói. Tại vì đối với anh á, khi yêu là mình phải cảm thấy thật là thoải mái. Dù cho cái mối quan hệ đó nó ở vị trí nào đi chăng nữa, nhưng nếu nó chỉ cần có một hay là chỉ cần có 10% hay 20% bất an là nó đã đủ để làm tan vỡ cái chuyện tình yêu đó rồi. Em nghĩ là em đồng ý với anh ở cái chỗ là với cấu hình là đàn ông thì tất nhiên auto tự động mình không nên làm đau phụ nữ. Nhưng với tâm hồn là một người phụ nữ, mình càng không nên làm tổn thương một người phụ nữ khác. Với con gái đàn bà với nhau phải thương nhau chứ. Vậy thì ở phía nào đi chăng nữa mình càng phải vững lòng tin là thôi đừng làm thêm một cô gái tổn thương. Thôi không có người này thì có người khác. Anh có tin điều đó không? Tại mình cũng yêu gì mình biết thiệt là có người này không có người khác, hay là mình mất một người mình lỡ cả đời anh? Anh tin vào cái chuyện là về duyên số. Tất nhiên chúng ta thì bình thường mọi người vẫn nghĩ là mình có quyền lựa chọn. Có quyền lựa chọn, mình không có option 1 thì mình sẽ có option 2, không có A thì sẽ có A phẩy, có B, có Z. Nhưng càng đi về lâu về dài thì anh mới tin vào cái chữ duyên số. Tại vì có những cái giai đoạn, mặc dù là với cái người mà mình đang có mối quan hệ hiện tại có xảy ra mâu thuẫn hoặc là có xảy ra bất đồng gì đó, nó sẽ dễ khiến cho chúng ta, đặc biệt là những người mà có cái tính nhạy cảm á, sẽ dễ bị ngã lòng về những cái hướng khác nếu như mà có người chìa tay ra. Nhưng bằng một cách nào đó, và bản thân mình nếu mình là một cái người mà biết trân trọng người khác thì mình sẽ biết cách dừng lại. Và mình vẫn luôn nhắn nhủ với mình là không được, tôi đang có một cái mối quan hệ như vậy, không được, mình đang phải như vậy. Và cái chuyện mà mâu thuẫn đó nó chỉ là cái mà dù cho mình có quen người này người kia thì nó vẫn xảy ra như thế thôi. Cho nên là nếu mình không vượt qua được với cái người này thì dù mình bỏ người ta, mình quen người khác, nó sẽ có những mâu thuẫn khác. Và em ngay lúc đó thì em sẽ thấy là quanh đi quẩn lại, mặc dù là có những người có thể xuất hiện sau, họ đúng ngay những cái hình ảnh mà em mong muốn, rất là đẹp đẽ, rất là lộng lẫy, có thể ngay lúc đó cưng chiều em hết mực. Nhưng mà những cái đó thực ra nếu mà mình suy nghĩ cho cùng thì nó cũng chỉ là những cái phút giây ban đầu mà người ta còn đang quá háo hức vì người ta chưa có được mình mà thôi. Đúng không? Tại vì cái chuyện mà khi mà em muốn chăm sóc cho một người nào đó, khi em muốn bên cạnh một người nào đó, là nó là những cái chi tiết rất là nhỏ nhặt, rất là tỉ mỉ. Và khi mà mình chỉ nói đơn giản như vậy, anh đi làm về anh rất là mệt, anh cáu bẳn, anh nhăn nhó, anh khó chịu, cho dù cái chuyện đó nó không sai, nhưng mà cái người đó họ vẫn im lặng, họ vẫn lắng nghe, họ vẫn chịu đựng những cái chuyện đó. Họ nhẹ nhàng, họ chiều theo ý mình, để sau đó có một lúc nào mình bình tĩnh lại rồi thì họ sẽ nói cho mình nghe. Thì anh nghĩ đó mới là cái người mà quan tâm em thật sự. Còn cái chuyện mà mình muốn làm cho nó đẹp đẽ giống như trong phim ảnh á, thì anh nghĩ ai cũng làm được, nhưng chỉ trong thời gian đầu. Đó là chia sẻ của một người đầy trải nghiệm và em hoàn toàn đồng ý với anh. Không thể nào mình từ chối được những cái quan điểm này vì nó cơ bản.
Tuy nó cơ bản nhưng đôi khi nó sẽ bị lãng quên, bởi vì cảm xúc lý trí quá mạnh và cả cảm xúc con tim nữa. Nó làm mâu thuẫn lẫn nhau chứ không phải là chỉ là mình yêu thôi. Bạn đã có sự mâu thuẫn là điều tuyệt vời, bởi vì bạn đã không hoàn toàn mù quáng và nghe theo con tim của mình, mà bạn đã nghe theo cái khối óc của mình nói là không nên tổn thương người khác, không nên đẩy mình vào cái giá trị nó bị lên án, không nên đẩy tương lai của cả ba vào một cái mớ bòng bong mà không ai thoát ra được. Và Trinh tin khi mà bạn đã đủ mâu thuẫn thì bạn sẽ có cách, vì lúc nào những cái sự phát triển cũng từ mâu thuẫn mà ra hết á. Và cái buổi trò chuyện ngày hôm nay không phải là buổi tư vấn, tại tụi mình cũng đâu có được bằng tâm lý, đúng cũng rồi, không có một cái tư cách gì mà để chia sẻ, vì tụi Trinh cũng đang học cách làm sao để yêu cho đúng. Và Trinh nghĩ là hy vọng bạn nghe câu chuyện này bạn đã thấy hoa hồng có cái đó đó. Bạn thích trưng hoa cúc không, hoa thạch thảo không, thì là tùy vào cái khả năng chịu đựng của mình đó. Mình ráng chịu đựng qua thời gian này, mình ráng chịu cực để sau này mình còn chịu khổ nữa. Tại vì tình yêu đường đời dài lắm, mình còn có nhiều cái nỗi khổ lớn lắm. Và hy vọng bạn sẽ không quá tập trung vào cái bắt đầu này và nghĩ rằng đó là cả cuộc đời của mình, đó là những gì mà tốt nhất mình có thể có được. Thực ra thì nói theo kiểu là mình phải chịu đựng thì nó cũng không hoàn toàn là chịu đựng đâu. Tại vì con người mình, trái tim mình nó có một cái khả năng hồi phục nó rất là đặc biệt, thực sự. Tại vì bản thân anh là một người rất là nhạy cảm và thường sống về cảm xúc nghiêng về nhiều hơn. Và có những lúc mà mình đã từng suy nghĩ sống chết rằng là mình không thể nào vượt qua được cái giai đoạn đó. Và có một người bạn thân của anh, một người bạn thân của anh đã chứng kiến những cái giai đoạn khoảnh khắc mà anh khó chịu nhất như vậy. Và chị ấy cũng chỉ nói chuyện nhẹ nhàng thôi. Nói sao? Nói bây giờ em qua đây ngồi uống rượu với chị đi, tâm sự với chị đi. Rồi, vô đừng làm chuyện đó nữa. Rồi, anh qua đây em uống hết ly rượu với em đi rồi nói tiếp. Rồi lúc đó chị nói gì nè? Thì đó, chị chỉ lặp đi lặp lại. Vì lúc đó biết anh mất bình tĩnh. Lúc đó là anh không kiểm soát được cảm xúc, cho nên là anh đã nói ra những cái điều nó rất là tiêu cực. Và chị chỉ cứ lặp đi lặp lại một điều là: Hà ơi, bình tĩnh, hít thở thật sâu, chị bút xe cho em qua nhà chị nha. Tại vì lúc đó là chị đang ở nhà. Chị bút xe cho em qua nhà chị nha, ngồi nói chuyện với chị thôi. Và chị cứ lặp đi lặp lại. Và khi mà anh tắt máy điện thoại thì khoảng chừng 5-10 phút sau chị lại gọi lại để mà chị kiểm tra xem tâm lý của mình như thế nào. Và thực ra anh thấy đó cũng là một cách cũng khá là hay. Tại vì giống như mình tự kỷ ám thị vậy đó, có một người ám thị mình là ok, cái chuyện đó nó không quan trọng, nó không có quá bi thảm như mày nghĩ đâu, nó sẽ ổn thôi, vẫn có người đang quan tâm đến mày. Đó, thì anh nghĩ là những cái bạn mà gặp cái trường hợp giống như cái bạn trong lá thư thì cũng nên suy nghĩ như vậy. Là mình đừng có đẩy mình vào trong cái trạng thái là quá tiêu cực. Nó rất là khó, nghe nói thì nó rất là khó, nhưng mà chỉ cần mình lúc nào mình trong đầu mình cũng nghĩ như vậy, nó là một cái hành động tự kỷ ám thị, thì nó rất là kỳ diệu nha. Tự nhiên đến những cái giai đoạn sau anh cũng gặp như vậy, gặp trường hợp tương tự, thì anh lại vô tình anh lại nhớ đến cái chuyện cũ và anh nghĩ ok, mình buồn, mình cứ để mình buồn. Nhưng đến một cái khoảng đó là mình sẽ ổn, là mình sẽ lại có cơ hội để mà mở lòng ra với người khác, không sao hết. Không sao hết, sẽ ổn mà. Nếu không ổn thì từ từ sẽ ổn, đúng không anh? Đúng rồi. Cuối cái sai biết đâu là cái đúng. Còn cuối chương trình thì luôn luôn có quà. Đây em có một cái món quà phù hợp với anh. Anh tự mở ra đi. Ok, anh cảm ơn em rất là nhiều. Lâu quá không có ai tặng mình quà hết. Wow, ui cha. Đố anh là gì đó? Đây là nến thơm, đúng không? Cái kia, bộ kia là gì? Cái này nhìn sao giống nước hoa quá, mà anh nghĩ chắc không phải nước hoa hả? Đây nè. Tinh dầu. Anh cắm mấy cái cây đũa tinh dầu lên là nó thơm, nó tỏa quá đẹp luôn. Anh rất là cảm ơn Trinh. Bộ quà rất là hợp lý với anh luôn. Về nhà tĩnh lặng rồi hát xong rồi thì nghiền ngẫm rồi suy nghĩ. Tại vì anh sử dụng ở nhà thì anh cũng rất là thích dùng nến thơm và các loại tinh dầu để cho mình thư giãn đầu óc. Đây là thương hiệu Candle House, có rất là nhiều những loại nến đặc biệt. Không chỉ thơm mà cái thiết kế cũng đẹp nữa. Em hy vọng là sẽ trang trí phòng anh nhìn thấy là quá đẹp rồi đó. Sau chương trình After Work. Bây giờ anh tặng lại quà cho em phải không? Tất nhiên rồi. Nhưng mà đáng tiếc là ngày hôm nay mình chỉ có một món quà tinh thần thôi để tặng cho mọi người. Em chỉ cần như vậy thôi. Và hy vọng là ngay cả cái bạn đã gửi thư cho mình nữa, có một cái điều quan trọng cuối cùng mà Hakota muốn chia sẻ với cái bạn đó, và cũng như là tất cả những người mà đang có tâm lý như vậy, mình dằn vặt về cái chuyện tình yêu. Có nghĩa là mình cứ không nhất thiết là trong thời điểm đó mình phải trở thành người yêu của họ hay phải trở thành người yêu của một ai đó.
đôi khi cái chuyện mình ở một mình nó cũng là một cái sự lựa chọn rất là tốt. Mình có thời gian nhiều hơn để mình khám phá bản thân mình có thời gian nhiều hơn để mình dành cái thời gian đó cho những người thương yêu khác. Ví dụ như anh nói, có những lúc anh đã quá vô độ tập trung vào trong chuyện tình cảm mà không để ý đến người thân của mình, như bố, như mẹ anh, những người mà đã có tuổi rồi. Và đôi khi cái quan trọng họ cần là gì? Là cuối tuần anh về anh ăn cơm, hoặc là cuối tuần bố mẹ qua nhà anh ăn cơm. Nhưng mà nhiều khi mình cũng vì những cái điều cá nhân của mình mà mình bỏ qua cái điều đó, rồi mình lại đi chuốc tổn thương vô mình. Nó là một cái điều hoàn toàn không có xứng đáng. Cái thứ hai nữa là những cái người á mà như trường hợp cái người bạn trai của bạn trong lá thư, thì người đó là những người chỉ nghĩ cho bản thân mình mà thôi, rất là ích kỷ. Vì họ muốn vừa có bên tay trái, vừa có bên tay phải, vừa có vợ và người có tình nhân. Chính xác. Và cuối cùng thì mình được gì? Mình đâu được gì đâu. Mà cái chuyện là mình bị những cái áp lực, mình bị những cái sợ hãi, không an toàn. Và cái kết cục là đến một lúc nào đó mình cũng phải rời xa người ta thôi. Chắc là món quà sau đây sẽ là một món quà tinh thần để giúp vỗ vỗ lưng của bạn để bạn cảm thấy ổn hơn và sớm thoát khỏi sự bất an này. Xin mời bạn lắng nghe nhé. Và ngày hôm nay thì cô ta sẽ gửi cho các bạn một bài hát. Bài hát này với nội dung cô ta đã viết lời lại dựa trên chính câu chuyện của mình, dành cho một người con gái cùng tên, cũng tên là Hà. Nhưng bạn ấy đã mất cách đây được 5 năm. Không, chính xác là 4 năm. Vì chứng ung thư. Nhìn xem đôi tay anh đang chìm giữa bóng đêm, quắt quay nơi không gian phòng trống không em. Vẫn cứ ngỡ em ngồi nơi đây, vẫn cứ ngỡ tay còn trong tay, giật mình sau giấc mơ. Nhìn xem đôi tay anh đang chìm giữa bóng đêm, quắt quay nơi không gian phòng trống không em. Khi xưa quay lưng vội vàng say đắm bên người khác, anh đang vô tâm lạc mất em. Còn nhớ hương thơm nồng nàn, hương thơm ly cà phê đắng, nhớ phút giây gần nhau, môi hôn dưới gốc hoa gạo trắng. Vì em cười nhẹ nhàng, người luôn nói yêu dịu dàng, nên ta không hay vào quan đông. Đứng nơi đây chợt âm thầm trong giây phút, lòng ghi chặt tim thốn thức, ký ức về ngày đã quá xa. Cuộc tình đôi ta vỡ như một loa hoa bên dưới đôi chân, nghe nỗi buồn rơi. Không có thành phố khác cho những kẻ như ta, tự biết mình trống rỗng nên đâu cũng là nhà. Không có điểm tựa khác khi chỉ có một mình người thương ta một chút, ta ngỡ là hành tinh. Không có nơi nào khác để tâm tĩnh như thông, chấp nhận lòng dậy sóng rồi sẽ lặng, đúng không? Giờ cứ ngỡ đang mê say hình bóng kế bên, có đâu hay trong tim chỉ nhớ mong em. Và vai anh run lên vì lòng kêu hãnh anh từng có, khi xưa vô tâm lạc mất nhau. Còn nhớ hương thơm nồng nàn, hương thơm ly cà phê đắng, nhớ phút giây gần nhau, môi hôn dưới gốc hoa gạo trắng. Vì em cười nhẹ nhàng, người luôn nói yêu dịu dàng, nên ta không hay vào quan đông. Đứng nơi đây chợt lặng thầm trong giây phút, lòng ghi chặt tim thổn thức, ký ức về ngày đã quá xa. Cuộc tình đôi ta vỡ tan như là hoa bên dưới đôi chân,
nghiền nỗi buồn rơi. Hôm qua đâu hay em bật khóc khi chợt đưa bước